Cảnh nóng của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân gây sốt cộng đồng mạng. Bộ phim Giữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh đóng chính gây sốt khi lập 13 kỷ lục thời điểm mới lên sóng. Trong đó, cảnh động phòng của hai diễn viên chính trở thành đề tài bàn luận nóng nhất trên mạng xã hội. Ngày 4 tháng 4, Kiêu Kiêu đưa tin trong tập 30 của Giữ Phượng Hành, sau thời gian chịu nhiều khó khăn đau khổ, Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và Thần Quân Hành Chỉ, Lâm Canh Tân diễn, đã đến với nhau. Cảnh quay động phòng của cả hai ngay lập tức gây sốt mạng xã hội Trung Quốc. Theo Kiêu Kiêu, các từ khóa xung quanh cảnh nóng này chiếm lĩnh các bảng xếp hạng từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên các mạng xã hội như Weibo, Douyin, TikTok Trung Quốc. Trong đó, khán giả bày tỏ sự phấn khích với sự phát triển tình cảm của hai nhân vật, đồng thời khen ngợi các diễn viên nhập tâm, cảnh quay đẹp, nghệ thuật nhưng không thô tục. Kiêu Kiêu phân tích thêm cảnh giường chiếu của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh gây sốt bởi nhiều lý do. Đầu tiên, bộ phim Giữ Phượng Hành đang là tác phẩm được xem nhiều nhất tại Trung Quốc với khoảng 100 triệu view mỗi ngày. Bên cạnh đó, quá trình hai nhân vật Thẩm Ly và Hành Chỉ đến với nhau trải qua 30 tập với nhiều gian nan, có lúc họ tưởng chừng như đã đánh mất nhau khi Thẩm Ly tử chiến tại Đông Hải. Ngoài ra, khán giả còn muốn hai diễn viên Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân có cảnh nóng, để bù đắp lại nỗi tiếc nuối của phim Sở Kiều Truyện cách đây 7 năm. Khi đó tình cảm của nhau nhân vật không được khắc họa nhiều, kết thúc dang dở. Cảnh tình cảm của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh nhận được sự yêu thích của khán giả. Trong sách do Cửu Lộ Phi Hương sáng tác, giai đoạn trị thương ở mật thất của Kim Nương Tử kéo dài khoảng 3 chương truyện với diễn biến tâm lý phức tạp của cặp đôi Hành Chỉ và Thẩm Ly. Khi chuyển thể lên phim, Triệu Lệ Dĩnh thể hiện khá cuốn hút cảm xúc, từ kìm nén đến chủ động bày tỏ tấm lòng của nhân vật Thẩm Ly với người mình yêu thương. Ngược lại Lâm Canh Tân hứng chịu vô số lời chỉ trích của khán giả vì biểu hiện kém cỏi trong cảnh này. Hàng loạt từ khóa mỉa mai diễn xuất của anh đã đứng đầu bảng tìm kiếm Weibo. Triệu Lệ Dĩnh hôn con hến, y nói con hến không chịu mở miệng, Lâm Canh Tân hãy mở miệng ra, Hành Chỉ không được rồi. Trước đây, từng có nhiều nam diễn viên Hoa ngữ bị chỉ trích khi đóng cảnh nóng với bạn diễn nữ nhưng không tinh tế. Từ cách đặt tay cho đến nụ hôn trong cảnh nóng, nam giới sẽ bị xét nét hơn phái nữ. Trường hợp của Lâm Canh Tân thì có vẻ quá cẩn trọng nên không phối hợp tốt với Triệu Lệ Dĩnh. Dù hai người đã từng đóng cặp khá ăn ý phim Sở Kiều Truyện trước đây, đoàn phim cũng tiết lộ hình ảnh hậu trường của cặp đôi trong cảnh này rất thân thiết, vui vẻ. Tuy nhiên hiệu ứng hình ảnh trên phim không được như kỳ vọng của đông đảo công chúng. Gương mặt đơ cứng của nam diễn viên đã khiến nhiều khán giả thất vọng vì khác hẳn hình ảnh Hành Chỉ hạnh phúc với tình yêu trong truyện mà tác giả Cửu Lộ Phi Hương miêu tả rất chi tiết. Đặc biệt, trong Giữ Phượng Hành, sự chủ động lại nằm ở phía nữ chính Thẩm Ly. Nàng là người mạnh dạn phá bỏ ngăn cách giữa hai người, muốn nghe theo trái tim mình mách bảo. Trong khi đó, Hành Chỉ còn ngần ngại vì sợ thiên đạo không cho phép một thượng cổ thần quân như Hành Chỉ có tư tình. Sự đối lập trong tâm lý của hai nhân vật giúp cảnh quay thú vị, hài hước hơn. Theo Kiêu Kiêu, phim cổ trang Giữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng chính vừa lên sóng đã phá vỡ 13 kỷ lục về chỉ số truyền thông, điểm thảo luận, lượt xem trên các nền tảng. Tác phẩm thu hút bởi nội dung hài hước, diễn xuất tốt. Đặc biệt, các cảnh chiến đấu của Bích Thương Vương Thẩm Ly do Triệu Lệ Dĩnh diễn nhận được nhiều lời khen. Tại Việt Nam, phim đứng thứ 2 trong số các tác phẩm truyền hình có chỉ số truyền thông cao nhất, chỉ sau phim Nữ Hoàng Nước Mắt của Hàn Quốc. Giữ Phượng Hành truyền thể trên tiểu thuyết huyền huyễn của tác giả Cửu Lộ Phi Hương Bổn Vương ở đây. Phim kể về chuyện tình của Bích Thương Vương linh giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và thần quân duy nhất còn sót lại từ thời thượng cổ Hành Chỉ, Lâm Canh Tân đóng. Thẩm Ly từ chối thành hôn với kẻ trăng hoa phất dung quân Tôn Nhi thứ 33 của Thiên Quân, nên nàng đã trốn đi. Trên đường chạy trốn, Thẩm Ly bị đánh trọng thương, rơi xuống trần gian và được một người phàm ốm yếu tên Hành Vân cưu mang. Thực tế, Hành Vân chính là thần quân Hành Chỉ. Khi ở bên nhau cùng trải qua khói lửa nhân gian, cả hai đã nảy sinh tình cảm. Tuy nhiên, là tướng quân của linh giới, Thẩm Ly bị buộc phải trở về vì đã chống lại hôn ước. Cả hai sau đó cùng sát cánh bên nhau chống lại âm mưu thống trị tam giới của kẻ thù.